Anh ơi, đèn vẫn xanh mà. Anh có lấy cho em bằng lái thôi, em gửi thằng nguội cho em đâm đi. Không, bây giờ em sẽ cho anh trích xuất cam hành trình của em. Anh cứ trích xuất cam đi. Cái đấy là Sáu liên hệ với Nam Tân Trần Hưng Đạo đâu. Hiện tại bây giờ là chỉ cần anh là người điều khiển là được rồi. Không xử gì ở đây. Thì em biết rồi, nhưng vấn đề là bây giờ anh bảo là anh đưa bằng lái cho anh để anh lập biên bản đúng không? Không. Chỉ là xác minh là anh là người điều khiển thôi. Em nói thật với anh như này này. Bây giờ nhá, anh cứ gửi phạt muộn. Em sẽ lên để em làm việc sau. Rồi, ok. Còn bây giờ cam của em là em có. Ok. Thì là xem cam lại cho biết nhá. Vâng, anh ok. Tên gì nhỉ? Em tên là Thắng. Tên đầy đủ là gì? Đặng Ngọc Thắng. Ok, chỉ đấy thôi. Vâng, được rồi.